So therefore, you also the way it is. Is the okay, thank you. Phone or handphone? I guess this, right? The microphone? Okay. Is that okay? What do you think? How do you want to do this? Testing. Okay. Okay. Vâng, thứ nhất là xin kính thưa giáo sư Gary Greenberg. Vâng, kính thưa các anh chị đồng nghiệp, thì ngày hôm nay thì xin phép là chúng ta có buổi sinh hoạt khoa học với chủ đề là tổn thương. Vâng. Với kinh nghiệm gần 30 năm trong ngành y thì hôm nay thì chúng ta sẽ được giáo sư sẽ trình bày về cái vị hoặc đối với trung tâm ung thư chúng ta phải thường xuyên đối diện rất nhiều với cái bài giảng này với những trong cũng mong rằng là sau cái bài trình bày của ông, nếu các anh chị có những cái trao đổi cũng như là những cái câu hỏi thì chúng ta cũng mạnh dạn sẽ hỏi giáo sư nắm được thông tin hơn. Vâng, xin mời giáo sư Gary Lin sẽ trình bày bài tổn thương thận cấp ạ. Vâng. Thank you. Thank you for that very kind introduction. Cảm ơn vì lời giới thiệu rất là chân thành của tiến sĩ Cao Việt Tùng ạ. Today I'm going to focus on the electrolyte problems that are thì tôi trao đổi về những rối loạn điện giải gặp tổn thương thận cấp ở trẻ em. Be visiting your Đó là một niềm vinh dự vô cùng to lớn của khi được đến thăm và làm việc tại Trung ương. I've been hosted very nicely by the Department of Nephrology. Tôi đã được khoa thận tiết niệu lọc máu chào đón và tiếp đãi rất là nồng. I am so impressed by the work that they do here with their many patients with kidney problems. Tôi cũng rất ấn tượng với khối lực công việc và lòng tận tâm của các bạn khi chăm sóc các cháu bệnh nhân bệnh lý thận ở đây ạ. I thought I'd begin by showing you a few pictures of where I am from. Tôi xin được bắt đầu bài trao đổi của mình với một số bức ảnh của quê hương tôi ở Atlanta. This is the city of Atlanta with a view from our biggest park. Đây là bức ảnh chụp toàn cảnh của công viên lớn nhất ở Atlanta. And this is the most famous product that's made in Atlanta. It is the home of Coca-Cola. Đây cũng là một trong những điều nổi tiếng ở Atlanta trên thế giới, đó là Atlanta là quê hương khai sinh ra sản phẩm Coca-Cola. We even have a museum to Coca-Cola. Thậm chí chúng tôi có cả một bảo tàng về Coca ở Atlanta. And in 1996, Atlanta was the host for the Olympics. Năm 1996 thì Atlanta là thành phố chủ nhà để tổ chức Olympic mùa hè. It was the 100th anniversary of the modern Olympics. Yes.
So now I will start talking about electrolyte problems in acute kidney injury. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu trao đổi vào nội dung chính của bài giảng ngày hôm nay. This is a 14-year-old girl with a 3-week history of fever. Chúng ta có một bệnh nhân nữ 14 tuổi có bệnh sử là sốt 3 tuần vừa qua. She also has a rash of her face and arms for 2 weeks. Bệnh nhân được ghi nhận có trên mặt. She has swelling. Có nữa. In the emergency room, she is found to have creatinine to 221. Và khi cha mẹ đưa trẻ đến khoa cấp cứu thì bất thường ghi nhận là có chỉ số xét nghiệm creatinine máu là cao là 221 micromol trên lít. And we would ask questions about her history and physical exam. Và khi đó thì chúng tôi sẽ có hỏi về bệnh sử và thăm khám lâm sàng của trẻ. Does she have acute kidney injury? Vậy chúng ta có thể coi rằng trẻ có một cái tổn thương thận cấp hay không? The answer is most likely yes. Câu trả lời có vẻ là có. These are the definitions of acute kidney injury. Đây là cái định nghĩa hiện tại của KDI. Of creatinine. Dựa vào mức độ tăng của creatinine trong máu. Or decreased urine output. Hoặc là giảm bài niệu. But to know about acute kidney injury, you need to know their baseline creatinine. Nhưng mà để đánh giá hay luận tổn thương thận cấp cần phải nhân về creatinine. Her baseline creatinine. Và bệnh nhân này chúng tôi thì không biết được cái giá trị creatinine nền của bệnh nhân là bao nhiêu. But we make the assumption normal. Và chúng ta coi cái giá trị tham chiếu là bình thường. And therefore we assume that she has acute kidney injury. Như vậy và từ đó thì ta kết luận rằng là bệnh nhân nữ này là có tổn thương thận cấp. And over time it will probably become clearer. There are 3 broad categories of causes of acute kidney injury. Có 3 nhóm nguyên nhân chính gây ra tổn thương thận cấp. Can you think of the 3 causes? Các bạn nghĩ là có 3 nhóm nào ạ? You learn best if you try to think answers before I tell you. Như tôi đã trao đổi với các bạn trước đó rồi đấy. They are pre-renal. Có tổn thương thận trước thận, nguyên nhân trước thận. Renal. Tại thận. And post-renal. Vì những nhóm nguyên nhân trước thận thì có giảm tình trạng mất nước của trẻ. Renal is injury to the kidneys themselves. Các nhóm nguyên nhân tại thận thì là tổn thương trực tiếp tại thận. Such as glomerular disease. Ví dụ như là bệnh lý cầu thận. Like lupus, which is what our patient most likely has. Như là trong bệnh lý lupus. And I saw many children today in this hospital with lupus and acute kidney injury. Và tôi cũng đã thấy nhiều bệnh nhân ở bệnh viện của chúng ta là đang điều trị lupus và có tổn thương thận cấp. So I think I picked the right example. Như vậy tôi thấy là có vẻ như tôi đã lựa chọn bệnh nhân mẫu ca bệnh đúng phù hợp rồi. And the third category is post-renal obstruction. Nhân sau thận bị tắc nghẽn. Such as posterior urethral valves. Như là tắc nghẽn van niệu quản. Yes. All right. Yeah. So now we will talk about electrolyte disorders in acute kidney injury. Bây giờ ta sẽ trao đổi về vấn đề rối loạn điện giải trong tổn thương thận cấp. And I will name an electrolyte and you tell me whether it is low or high or normal in acute kidney injury. Tôi sẽ đưa ra một số chất điện giải chính và chúng ta sẽ xem nó là tăng, giảm hay bình thường trong tổn thương thận cấp nhé. So calcium. Đầu tiên là về canxi trong. Who says this is high in acute kidney injury? Ai nghĩ rằng là canxi sẽ tăng trong tổn thương thận cấp ạ? Raise your hands if you think it is high.
Ai nghĩ rằng là canxi sẽ tăng trong tổn thương thận cấp ạ? Who thinks it is low? Ai nghĩ là sẽ giảm ạ? Xin giơ tay ạ. Raise high or low. And the answer is low. Và câu trả lời là thấp. Or some is if high calcium, which we sometimes see in children. Thỉnh thoảng tôi có gặp trong nhóm bệnh nhi của mình ạ. Why is it low? Tại sao lại canxi lại giảm ạ? It is low because there's less active vitamin D. Vì có tình trạng giảm 125 OHD. Because the kidneys make active vitamin D. Vì vitamin D là nơi sản xuất ra vitamin D hoạt tính. And without that, you can't absorb calcium very well from the gut. Vì thế nên là sẽ không hấp thu được, chuyển hóa được canxi tốt như bình thường. And the phosphorus is often high, which precipitates calcium. Phốt pho thì thường tăng. Our patient has a total calcium, so it is low. Như vậy là mức độ thấp so với bình thường. Is this an emergency? Are you very worried? Đây có phải là tình trạng cấp cứu mà chúng ta cần phải No. Why? Tại sao lại thế ạ? We will show you. Tôi sẽ chỉ cho bạn xem ạ. Được gắn với albumin ạ. And half is ionized. Một nửa trong đó là từ dạng canxi ion hóa. And that is because albumin is negative albumin. Và canxi ạ. And it is the ionized calcium that determines if you have symptoms of low calcium. Như vậy là canxi ion hóa thấp thì được đánh giá trong cái hạ canxi có triệu chứng, such as seizures or tetany. Như là có cơn tetany hoặc là co giật ạ. And if your albumin is low, nếu albumin mà thấp, there's less total calcium. Chúng ta sẽ có canxi toàn phần giảm đi. But the ionized calcium can be normal. Nhưng mà canxi ion hóa thì là bình thường. And this child probably has lupus nephritis and has low albumin. Như vậy bệnh nhân này có thể có viêm thận lupus và có albumin thấp. And that may explain why her calcium is low. Và đó là lý do giải thích tại sao mà calcium của bệnh So the calcium is 1.5. Canxi toàn phần là 1,5 mmol trên lít. Her albumin is 1.2. Albumin trong máu của bệnh nhân là 1,2 gram trên dl. So very low. Đó là một mức rất thấp. How do you determine the effect of the low albumin? Đánh giá được cái ảnh hưởng của albumin thấp trên bệnh nhân rồi chứ. There are two ways. Có hai hướng. One is to measure the ionized calcium directly. Một là phải tính đến canxi toàn phần hiệu chỉnh. Based on the albumin. Dựa trên albumin, đó là the measured calcium. Canxi đo được, canxi toàn phần đo được. Is the albumin. Ta sẽ lấy canxi toàn phần đo được cộng với albumin nhân với 0,2 thì sẽ được ví dụ như ở dưới ạ. So here the corrected calcium is 2.0. Như vậy là ở bệnh nhân này thì canxi toàn phần hiệu chỉnh đó là 2,06 mmol trên lít ạ. And so that is not as concerning. Và với mức này thì không quá lo ngại. As 1.5. Như là 1,5 trong xét nghiệm ban đầu. It is still low. Mặc dù là vẫn là thấp. But not as low. Nhưng mà không quá là nặng nề. So it's not an emergency. Như vậy là không phải là tình trạng cấp cứu nữa rồi. So how do we manage low calcium? Vậy ta sẽ điều trị cái tình trạng hạ canxi trong tổn thương thận cấp như thế nào? We can give active vitamin D. Chúng ta sẽ bổ sung 1,125 vitamin D, vitamin D hoạt tính cho bệnh nhân. We can give calcium. Ta sẽ bổ sung canxi qua đường uống. And we can lower the phosphorus. Và ta có thể tính cách để làm giảm phốt pho trong máu. All of those will help correct the low calcium.
cả ba phương pháp này thì đều giúp điều chỉnh lại cái lượng canxi trong máu của bệnh nhân. And you can even do dialysis, Và thậm chí ta có thể lọc máu, but that's an aggressive way of correct calcium. nhưng không phải là phương pháp đầu tay để xử trí hạ canxi máu trong tổn thương cấp, But it will help. nhưng chúng ta vẫn làm một phương án trong điều trị. What about the potassium in acute kidney injury? Thế còn về kali thì sao ạ? High or low? Cao hay thấp đấy các bạn? Who says low? Ai cho rằng là kali sẽ giảm đây ạ? Xin giơ tay ạ. Who says high? Ai cho nó là cao ạ? Very good. Vâng, rất tốt ạ. Why is it high? Tại sao kali lại tăng ạ? Because you have decreased excretion of potassium. Vì ta có giảm bài để mà giảm thải trừ kali qua nước tiểu. And you also have acidosis, Bệnh nhân cũng có tình trạng toan máu, which tends to drive potassium out of the cells and into the blood. và bệnh nhân của chúng ta có kali máu là 7,3 mmol trên lít. Our patient has a potassium of 7.3. Kali là 7,3 mmol trên lít ạ. Is that an emergency? Đây có phải tình trạng cấp cứu không các bạn? Who says yes? Ai đồng ý là cấp cứu xin giơ tay ạ? Yes. Very good. Vâng, đúng rồi. So the potassium is 7.3. What are we going to do to manage this? Chúng ta phải làm gì để xử trí tình trạng này đấy ạ? The first thing we'll do is want to repeat it because there's often fictitious hyperkalemia. Đầu tiên chúng ta cần phải làm lại một mẫu nữa để khẳng định chẩn đoán. Because of hemolysis. Vì có thể là có tình trạng vỡ hồng cầu. And so it's often to repeat it. Nên còn yes. If the repeat is still high, we will want to obtain an ECG. Khi mà làm lại rồi mà kali vẫn cao, ta sẽ cần phải làm điện tim đồ ngay. What are you looking for on the ECG? Sẽ có biến đổi gì trên điện tim của bệnh nhân tăng kali máu đấy ạ? We are looking for peak T waves. Chúng ta sẽ nhìn sóng P. Yes. And so when we have hyperkalemia, our first priority is to protect the heart from life-threatening arrhythmias. Khi mà bệnh nhân có tăng to protect the heart. Can you think of 4 things to do? Bạn có nghĩ ra 4 điều gì không ạ? One, trong tế bào. The other is to give arrhythmias. Để bảo vệ cơ tim. You can also give a beta agonist like albuterol. Chúng ta có thể sử dụng chặn beta giao cảm như albuterol. And you can give potassium in minutes or hours. Đó là chuyển kali, đó là không. Lắm là ta body. bạn có thể nhẩm được 3 cách trong đầu chứ. One is to give a diuretic. Đầu tiên là lợi niệu quai, nếu mà bệnh nhân còn có thể bài niệu. A loop diuretic. Chỉ có hiệu quả vẫn có thể bài niệu được. Or you can give them either orally or potassium from the GI tract. Sẽ đưa ra final way to remove potassium. Hoặc cách cuối cùng chúng ta cần đến đó là dialysis. Lọc máu. Very effective. Rất hiệu quả trong kiểm soát kali ở bệnh nhân. Now, how fast do these techniques work? Cái này thì có hiệu quả nhanh. They typically takes hours. Thì đều có hiệu sau vài giờ, còn lọc máu thì hiệu quả nhanh hơn một chút. But it takes a while to get dialysis organized. So from a practice, it takes hours. Yes. What about acid base in acute kidney injury? Còn về cân bằng toan kiềm trong tổn thương thận cấp thì sao? Do patients with acute kidney injury develop acidosis or alkalosis? Bệnh nhân tổn thương thận cấp sẽ có máu hay là kiềm máu? Who says acidosis? Ai nghĩ là toan máu ạ? A very audience. All right. Acidosis. Why do patients with acute kidney injury have acidosis? Tại sao bệnh nhân tổn thương thận cấp thì lại có nhiễm toan máu ạ?
It's because our body makes acid all of the time. Quá trình chuyển hóa axit Infants make about 3 milliequivalents per kilo per day of acid, khoảng 30 mili equivalent mỗi cân ở trẻ nhũ nhi. and teenagers about a milliequivalent per kilo. Ở trẻ lớn hơn thì khoảng 1 mili equivalent trên mỗi cân nặng. And our kidneys excrete that acid. Và thận thì có chức năng thải nên lượng canxi này, lượng axit này khỏi cơ thể. And if your kidneys aren't working, you can't excrete that acid. Và nếu mà là thận đã đảm nhiệm chức năng này và thải khỏi cơ thể. Our patient has a bicarb of 14. Bệnh nhân của chúng ta có HCO3 trừ là 14 mg trên lít. Is this an emergency? Đây phải tình trạng cấp cứu không ạ? Probably not. Có vẻ như là không rồi. Unless they also have a respiratory problem and they have a respiratory acidosis and a acidosis. Và thường sẽ có bù trừ của hô hấp. But with a bicarb of 14, they will not be severely acidemic. Và với HCO3 trừ 14 thì cũng không phải là tình trạng toan máu nặng. Assuming their lungs work. Nhờ vào sự bù trừ của hô hấp. So it's not an emergency. Như vậy là không phải là tình trạng cấp cứu. However, we will want to eventually correct their acidosis because when their kidneys don't work, they will not be able to correct it themselves. Nhưng chúng ta vẫn sẽ phải kiểm soát tình trạng này vì khi tổn thương nâng cấp thì sẽ tiếp tục tình trạng này sẽ nặng nề hơn. Unlike other causes, for example, lactic acidosis, once you fix the problem, the kidneys will fix the acidosis. Chúng ta giả sử có lactic thì thận sẽ xử lý tình trạng này, tuy nhiên thận thì đang tổn thương rồi. So we would give them base or Mình sẽ bù cái tác dụng không mong muốn nào ta có thể nghĩ đến khi ta bù toan cho bệnh nhân, bù kiềm cho bệnh nhân. One possible complication you always need to think about is worsening hypocalcemia. We talked about how of the calcium only back to half is ionized. Nửa thì dưới dạng ion hóa. And it's the ionized that determines canxi ion hóa quyết định đến this. Khi mà ta đưa the ion bind to albumin will be neutralized by the bicarb. Và sẽ được trung hòa với cái bicarbonate này. You'll have more negative charges available to bind calcium on the albumin. Và ta sẽ có nhiều điểm ion âm thì sẽ gắn vào albumin. And what will happen to the ionized calcium? Và điều gì sẽ xảy ra với canxi ion hóa được ạ? Will it stay the same or down of the bicarb? Trước khi ta bù nanobica cho bệnh nhân thì ta chú ý đến canxi ion hóa. To avoid causing complications from hypocalcemia. Để tránh gây ra biến hai thôi. And so the bicarbonate could precipitate hypocalcemic symptoms. Thì thế có thể gây ra triệu chứng của hạ canxi máu nặng. Down. Đấy ạ. Lời là tăng. Why? Tại sao không lại tăng nữa? It decreased phosphorus day. Thận đảm nhiệm. And food has lots. Thực phẩm thì thực phẩm ăn hàng ngày thì có hàm lượng ta cần nhớ rằng là cái phosphorus level là So our patient has a high phosphorus for her. Cấp cứu không ạ? Probably not. It's not that. Không. And then I don't know. Bằng chế độ ăn. We would use
canxi khác quả trong Can you? Okay, now move on to our final electrolyte, Wow. sodium. bây giờ ta sẽ đi đến chất điện giải cuối cùng, đó là natri trong máu. Is the sodium typically low or high in acute kidney injury? Natri sẽ thường tăng hay giảm ở trong tổn thương thận cấp ạ? It's usually low or normal. Thông thường thì natri sẽ giảm hoặc là Excretion thể tích is not influenced by the sodium concentration. và không ảnh hưởng bởi nồng độ là natri. So no matter how của natri trong máu, the body does not adjust the urinary excretion of sodium based on the sodium concentration. có thể sẽ điều hòa bằng nước ạ. The body regulates the sodium concentration by changing water. Cơ thể sẽ điều hòa natri máu với điều chỉnh cái lượng cơ thể vào Either intake or excretion. đầu vào nước và thải nước ạ. Oops. So water, serum sodium content. Vậy khi You will add some vào cơ thể sodium content amount. Nồng sinh ạ. Giải thích được vì sao mà bệnh nhân tổn thương thận cấp sẽ có hạ natri máu. Because they are not Thì bị ảnh hưởng thải từ lượng nước đi ra khỏi cơ cả. and so they themselves into hyponatremia. Thế nên là mình sẽ uống vào Well, if I drink this, một lượng nước như thế này, my sodium will eventually fall if I drink enough, nếu ta uống một lượng nước đủ lớn có thể làm giảm natri máu trong cơ thể. but I'll stop making antidiuretic hormone. Nhưng mà và chúng ta sẽ ngay lập tức tiết ra các hormone chống bài niệu, hormone bài niệu, And then I will make lots of urine. và sẽ tạo ra nước tiểu. And my sodium, Và vì thế nên bình thường hóa and I maybe want to side and watch a football. ngoài và muốn xem một đấu bóng, If I forget to bring something to drink, không quên mất will into my serum sodium concentration. điều gì sẽ xảy ra với nồng độ natri trong máu của tôi. It will go up. Sẽ tăng. And what will I do to prevent me from developing hypernatremia? Như vậy ta sẽ làm gì để tránh cái tình trạng tăng natri máu này? There are two things that and có thể hormone to decrease how much I'm low my very thirsty. uống đủ đấy. Natri từ bình thường với nó sẽ cảm thấy rất là khát. And so you can see if access to water, Cận với nguồn nước, thirst will prevent them hypernatremia. If any patient has access to water, thirst will prevent them from developing hypernatremia. Với tất cả bệnh nguồn nước để uống thì cái cảm giác khát chính là phương pháp để điều hòa được natri trong máu. So a patient with acute kidney injury, if they have access to water, should not develop hypernatremia any more than
Any other? Với những bệnh nhân thận cấp thì nếu mà còn vẫn uống nước và cảm giác khát bình thường thì có thể không bị tăng natri máu. And so patients with acute kidney injury can develop hyponatremia if they're not drinking. If they're drinking too much. Bệnh nhân tổn thương thận cấp thì sẽ có hạn natri máu khi không uống hay là khi uống quá nhiều. To develop hypernatremia as long as they have access to fluid. Và khi bệnh nhân vẫn còn được uống thì sẽ không có tình trạng tăng. So I will drink. So Lượng thêm để dừng lại natri máu. Just like a patient kidney injury would. Giống như cách bệnh nhân của chúng ta vẫn tự điều chỉnh. Has 130. 30. Đây không phải tình trạng cấp cứu không ạ? No, Không. nothing bad will happen. Chưa có gì quá tồi tệ xảy ra cả. Severe hyponatremia Với giảm natri máu nặng can cause seizures and brain herniation. có thể gây ra co giật và thoát vị não. So you have a patient and they have seizures, you can give them hypertonic saline. Nếu bệnh nhân mà có natri máu rất thấp và có co giật thì chúng ta sẽ xử trí bằng nước muối natri clorua 3%. If you give them about 4 milliliters per kilo, you will raise their sodium by about 4 milliequivalents. Với mỗi 4 ml trên cân thì sẽ tăng natri lên 4 mmol trên lít. And that usually will reverse their cerebral edema. Và ta có thể đảo ngược lại cái tình trạng này. And stop the seizures. Và cắt cơn co giật. The management of hyponatremia in acute kidney injury. Về điều trị hạ natri máu trong bệnh nhân tổn thương thận cấp. Is to limit their water intake. Đó là and that will gradually correct their hyponatremia. Và sẽ dần dần cái natri hạ Dialysis. hoặc là So correct their hyponatremia. Usually do dialysis. The university where I work with Atlanta in the background. Trước khi đưa đáp thì đại học và với ở thành phố hương của our new hospital. Và đây là bệnh viện đồng. The patient, some patient have AKI, and some patient is a very high the hyperpotassium, and then is the AKI của tăng kali máu ở who have hyperkalemia. Bệnh sinh sẽ cần phải potassium. Và khi mà chúng tôi có những nhóm dialysis, chúng ta sẽ cần rất chủ động vì kali sẽ tăng. Again, the level is very quickly. Máu sẽ tăng rất là nhanh vì phosphor trong tế bào. You have to vì tăng phosphor chuyển hóa các canxi. All of these toxins frequently causes acute kidney ability to excrete potassium. That's why dialysis is often tăng axit uric trong máu rất là cao. Axit uric trong máu cao thì sẽ là ca nặng nào không? syndrome. Và lựa chọn tốt trong điều trị Uric acid. Và ta giảm axit uric trong máu. So very now vì đến RASP cái số lượng mình thì cũng đã giảm đi rồi. To have to alkalize the pins to protect them from the high uric acid
levels? Medicine need to do that? Có nhiều cái gastric acid này thì ta không cần phải làm như thế rồi. So I hope I answered your question. Hy vọng rằng là tôi đã trả lời câu hỏi cho tiến sĩ Lan ạ. Vâng, tôi rất là cảm ơn. Very thanks so much for the answer. But I would like to take more question about the tumoralization. We have need three in the area and need dialysis continue dialysis is very for the patient refer to dialysis is the code or not? I don't know. Do a lot of dialysis for tumor lysis. We tend to be very proactive. Sometimes we anticipate need much more aggressively than we do in other patients who have acute kidney injury. So we do a fair amount of dialysis, tumor lysis. If there's any concern, either based on their tumor burden or based on their laboratories, that they're going to, have issues with hyperkalemia and hyperphosphatemia. Như vậy em có thể hiểu rằng là ở họ là họ lọc máu chủ động hơn, lọc máu chủ động đúng không ạ? Nên là giảm được cái tỷ lệ tụt cấp của bệnh nhân. As a patient, and thank you very much for interesting lecture. I just want to clarify I mentioned. We have a condition, a situation we would like you view a nephrologist to in between with a PQ physician as well as an oncologist in terms of like tumor syndrome. The question here is, in the tumor syndrome, what is the pathology and hematology? The recommendation to avoid or to prevent an AKI. The here is when AKI already happened, dialysis indication like you just said. But the question here is, when the AKI already developed, and we also patient on the intermittent hemodialysis, should we continue to hydrate the patient with a lot of fluid when the patient is already has no urine output at all? So what is your view about this scenario? Yeah. If they're still urinating, we try to use to urinate because we want to avoid precipitation of acid, calcium phosphate in kidneys. But if they become anuric, we don't want to cause them to become emoted, and we would stop the hydration. So we want to keep them euvolemic, and if we can't do through either their own kidneys peeing or their kidneys peeing with the help of a loop diuretic, then we would stop the hyperhydration. Thêm Để anh dịch cho mọi người được không? Dạ vâng, anh dịch được ạ. Dạ.
Câu hỏi thì nó có một hướng mà liên quan đến ly giải u, vì trong chứng ly giải u thì cái điều trị là chúng ta phải truyền rất là nhiều dịch cho bệnh nhân để chúng ta dự phòng cái tổn thương thận, và đấy là với những trường hợp mà bệnh nhân vẫn còn tiểu được. Nhưng trên thực tế thì chúng ta vẫn gặp những khi bệnh nhân đã suy thận rồi và đã phải lọc máu ngắt quãng rồi, thì trong trường hợp đấy chúng ta có nên tiếp tục truyền dịch nhiều cho bệnh nhân hay không? Thì cái câu hỏi này chúng tôi cũng tranh cãi rất là nhiều lần với. Thế thì vừa rồi tôi có đặt cái câu hỏi ra tiểu để chúng ta có thể cho thêm lợi tiểu để chúng ta tránh. Còn bệnh nhân đã thận rồi, và đặc biệt khi bệnh nhân đã vô niệu rồi thì chúng không nên bù dịch cho bệnh nhân nữa, vì sẽ gây cái tình trạng quá tải dịch. Thì đấy là cái ý của ông ấy. Yes, I just add some more comment about this one, because we did discussing with our college many times. They, of course, when the patient is already renal failure, if we in the condition facility, we have a CRT, we do the continuous, the hemofiltration, and should we continue to add hyperhydrate or not? That is the first question. The second one is, I also agree with you, if we do the intermittent hemodialysis, the patient is already a neurotic, so we should not put intermittent hemodialysis. The patient can be fluid overload and the pulmonary edema. So, but if we already have... So the question is, if they're on CRRT, where we can remove the fluid we give them continuously, but they're on why the patient is sort of a waste of effort and time, because all you're doing is giving the fluid and removing it through the dialysis. It doesn't really benefit the patient. And so there's really no point in giving hyperhydration in anybody who's not peeing, whether they're on continuous dialysis or not. Anh Phúc có thể dịch tóm tắt lại câu hỏi và cả câu trả lời không? Check hypothesis from the